Kính chào quý Phật tử hữu duyên. Chào mừng quý vị đến với kênh Tâm Niệm Sống, nơi nuôi dưỡng tâm an, gieo trồng chánh niệm giữa đời sống bộn bề. Kênh là không gian nhẹ nhàng để cùng lắng nghe lời Phật dạy, chiêm nghiệm nhân quả, thực tập tỉnh thức qua từng hơi thở, từng suy nghĩ và từng việc làm hàng ngày. Nguyện đem những giá trị chân thật, giản dị và sâu lắng giúp quý Phật tử tìm về sự bình an nội tâm, sống thiện lành, hiểu mình, hiểu đời và từng bước chuyển hóa khổ đau trên con đường tu học. Kính chúc quý vị thân tâm thường an lạc. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau suy ngẫm về một chân lý sâu sắc mà Phật từng dạy. Người có tâm tốt thì tướng mạo tự nhiên sẽ đẹp lộ ra. Có bao giờ quý vị tự hỏi, vì sao có những người ban đầu nhìn rất đổi bình thường, không mấy nổi bật về ngoại hình, nhưng càng tiếp xúc lâu, lại càng cảm thấy họ có sức hút lạ kỳ. Gương mặt của họ dẫu không hoàn hảo, nhưng ánh mắt luôn ấm áp, nụ cười lúc nào cũng khiến người khác thấy nhẹ lòng. Họ không cần phải nói gì nhiều, chỉ cần sự hiện diện thôi cũng đủ khiến ta cảm nhận được sự hiền hậu, dễ mến. Và rồi ta chợt thấy họ đẹp hơn, không phải vì phấn son tô điểm, mà vì có một thứ ánh sáng dịu dàng lan tỏa từ bên trong. Ngược lại, cũng có những người thời trẻ sắc sảo, nổi bật giữa đám đông, ánh mắt sắc lẹm, lời nói trau chuốt, dáng đi uyển chuyển. Nhưng càng về sau, vẻ ngoài ấy dần trở nên u tối. Gương mặt hằn lên những vết lo âu, khóe miệng lạnh lùng và ánh mắt không còn thân thiện như xưa nữa. Người khác nhìn vào, dù họ không nói gì, vẫn cảm thấy sự xa cách, thậm chí bất an. Vậy điều gì khiến hai con người với hai vẻ ngoài trái ngược ấy lại thay đổi theo thời gian như vậy? Phải chăng chính là cái tâm? Người xưa từng dạy, tâm sinh tướng, tướng sinh mệnh. Tâm là gốc, tướng là hoa. Khi gốc rễ bên trong đã tốt lành, thì hoa trái bên ngoài cũng sẽ tươi đẹp. Điều này không phải là lời nói truyền miệng vô căn cứ, mà là sự đúc kết từ biết bao thế hệ người từng sống, từng cảm nhận và từng chiêm nghiệm. Phật dạy rằng tướng mạo của một người chính là chiếc gương trung thực nhất, phản chiếu đời sống nội tâm của họ. Một người sống lương thiện, luôn biết nghĩ cho người khác, biết cảm thông, bao dung, biết giúp đỡ trong thầm lặng, thì từng cử chỉ, từng ánh nhìn đều mang năng lượng an lành. Dẫu họ không nói nhiều, không phô trương, nhưng chỉ cần ở bên cạnh, ta cũng thấy lòng mình dịu lại. Họ không cần trang điểm, không cần quần áo đắt tiền, nhưng vẫn khiến người khác thấy quý mến và muốn lại gần. Còn người có tâm xấu, dù diện mạo lúc đầu có sắc sảo đến đâu, rồi cũng sẽ bị thời gian và nội tâm vẫn đục bào mòn. Mỗi lần nổi giận, mỗi lần so đo, mỗi lần ganh ghét là một lần thần sắc trở nên nặng nề, là một lần dung mạo hao tổn. Khi cái tâm không còn trong sáng, thì dáng vẻ cũng dần trở nên cứng cỏi, thậm chí lạnh lùng và xa cách. Có người từng nói, bạn có thể dùng mỹ phẩm để che giấu nếp nhăn, nhưng không thể dùng nó để che đi sự độc địa trong ánh mắt. Bạn có thể chỉnh sửa ngoại hình, nhưng không thể chỉnh được sự ganh tị, tham lam và ích kỷ bên trong. Cái đẹp thật sự không nằm ở hình dáng, mà nằm ở cái khí, cái thần, cái sắc được hun đúc từ nội tâm thiện lành. Tâm thiện thì tướng hòa, tâm bao dung thì tướng hiền hậu, tâm thành thật thì tướng chân phương, tâm ích kỷ thì tướng nhỏ nhen, tâm ganh ghét thì tướng dữ tợn, tâm tà niệm thì tướng u ám. Và rồi, thời gian sẽ là người kiểm chứng công bằng nhất. Không ai có thể che giấu cái tâm của mình mãi mãi. Sống lâu ngày, rồi ánh mắt cũng sẽ lộ ra chân tướng. Giọng nói sẽ phản ánh tính cách, dáng đi sẽ biểu hiện khí chất, nụ cười sẽ tiết lộ thiện chí hay giả tạo. Vì vậy, nếu bạn mong muốn có một dung mạo dễ mến, một ngoại hình khiến người khác an lòng, khi đối diện, hãy bắt đầu từ việc nuôi dưỡng một nội tâm dễ thương. Không cần làm gì to tát, chỉ cần mỗi ngày biết sống chân thành, biết nhường nhịn, biết vui cùng niềm vui người khác,
và cảm thông trước nỗi khổ của tha nhân. Dù chưa thể hoàn hảo, chỉ cần bạn nỗ lực sống tử tế từng chút một thì tướng mạo của bạn cũng sẽ từ từ đổi khác. Đó không phải là sự mê tín, đó là nhân quả, là quy luật, là sự vận hành rất tự nhiên của tâm thức con người. Và rồi, dù không ai khen ngợi bạn, không ai nhìn bạn với ánh mắt trầm trồ, thì bạn vẫn tự tin vì biết rằng mình đang trở nên tốt hơn, hiền hơn, sáng hơn mỗi ngày. Vì vậy, hãy quay về chăm sóc cho cái tâm của mình. Khi tâm đã an thì tướng sẽ hiền. Khi tâm đã thiện thì tướng tự nhiên sẽ đẹp lộ ra. Ngày xưa, ở một vùng quê thanh bình, có một bà lão tóc bạc phơ sống trong căn nhà nhỏ lợp mái rạ. Mỗi sáng, bà đều dậy từ rất sớm, thắp một nén hương trước bàn thờ Phật, rửa mặt bằng nước mưa trong vắt, rồi ngồi lặng lẽ niệm Phật. Dân làng thường gọi bà là bà Tư Hiền, bởi cả đời bà chưa từng cãi vã với ai, chưa từng to tiếng với bất kỳ ai, cũng chưa bao giờ thấy bà mưu cầu điều gì cho riêng mình. Gương mặt bà có lẽ chẳng sắc sảo, cũng chẳng son phấn điểm tô, thế nhưng ai nhìn bà cũng thấy dễ chịu lạ kỳ. Ánh mắt bà luôn sáng trong như nước giếng làng, giọng nói nhẹ nhàng như làn gió sớm, nụ cười tươi như nắng đầu hè. Có người hỏi bà, sao già rồi mà bà vẫn thấy nhẹ nhàng, thần sắc sáng thế? Bà chỉ cười rồi đáp một câu đơn giản: tâm mình nhẹ thì mặt mày cũng nhẹ, lòng không vướng bận thì gương mặt tự khắc an nhiên. Câu trả lời tưởng như giản đơn ấy lại chính là minh chứng sống động nhất cho lời Phật dạy về mối liên hệ kỳ diệu giữa nội tâm và dung mạo. Trong thế gian này có biết bao người không đẹp theo chuẩn mực xã hội, nhưng chỉ cần ngồi cạnh họ chốc lát là lòng ta đã thấy dễ chịu. Họ không cần nói gì nhiều, chỉ cần ánh mắt biết lắng nghe, chỉ cần gương mặt không cau co là đã khiến người đối diện cảm thấy được thấu hiểu, được an ủi. Đó không phải là thứ có thể mua bằng tiền hay gắn kết bằng mỹ phẩm. Đó là vẻ đẹp kết tinh từ một đời sống có lòng từ, có sự chân thành, có sự tu dưỡng. Phật từng dạy rằng tâm sinh tướng, tức là gương mặt của một người không chỉ là do cha mẹ sinh ra, mà còn là do chính người đó từng ngày vun đắp từ trong nội tâm. Người hay nghĩ thiện, hay nói lời dễ nghe, hay giúp đỡ người khác mà không mưu cầu, thì gương mặt sẽ dần dần trở nên hiền hòa, ánh mắt trở nên sáng dịu. Người hay tức giận, ganh ghét, sống ích kỷ, thì dù có dáng vẻ đẹp đẽ cũng khó giữ được thần sắc lâu dài. Mỗi cảm xúc, mỗi suy nghĩ trong tâm đều sẽ để lại dấu ấn trên nét mặt. Cái nhìn sắc lạnh của người thường so đo, đôi lông mày cau lại của người hay lo lắng, làn da sạm màu của người hay buồn phiền, đều là dấu vết của nội tâm chưa được gột rửa. Có một vị thiền sư từng kể rằng mỗi khi gặp người mới, ông không nhìn trang phục hay cách chào hỏi của họ, mà nhìn thẳng vào ánh mắt. Vì ánh mắt là nơi không thể giấu được tâm. Người có nội tâm an ổn thì ánh mắt rất tỉnh. Người hay lo nghĩ thì ánh mắt đảo liên tục, khó nhìn thẳng. Người sống gian dối thì ánh mắt luôn có sự né tránh. Trong khi người có tâm thiện lương thì ánh mắt tựa như mặt hồ trong, nhìn vào là thấy được lòng người ấy không có sóng ngầm. Cho nên tu tâm không chỉ là để trở thành người tốt trong mắt người khác, mà còn là để chính bản thân mình được yên. Khi lòng đã lặng thì ngoại cảnh dù có dậy sóng cũng không thể cuốn trôi. Ngày nay có biết bao người bỏ ra hàng giờ để tô điểm sắc diện, chăm chút cho làn da, vóc dáng, để rồi vẫn cảm thấy thiếu tự tin. Bởi vì dù bên ngoài có được chải chuốt đến đâu, mà bên trong còn ngổn ngang thì vẫn cứ thấy thiếu thốn. Có người nhìn vào gương thấy mình đẹp, nhưng ra ngoài lại lo sợ người khác không công nhận. Có người ăn mặc sang trọng, nhưng nói chuyện với người khác thì ánh mắt lúc nào cũng dè chừng, thần sắc bất an. Bởi cái đẹp thật sự không phải đến từ màu son, chiếc váy hay kiểu tóc. Cái đẹp thật sự là sự rạng ngời tự nhiên từ trong tâm.
là nụ cười không gượng gạo, là ánh mắt có sự yêu thương. Mà điều đó chỉ có thể có được nếu con người ta biết tu từ bên trong. Nhiều người hỏi rằng có phải tu tâm thì sẽ đẹp ra thật không? Câu trả lời là có. Nhưng không phải là thứ đẹp nổi bật, lộng lẫy, mà là vẻ đẹp khiến người ta cảm thấy dễ chịu. Một người biết lắng nghe người khác, ít khi phán xét hay mỉm cười, thì thần thái tự khắc sẽ nhẹ nhàng. Người sống thật thà, dù vụng về, cũng tạo cho người đối diện cảm giác tin tưởng. Người biết nhẫn nhịn, ít nổi nóng, sẽ có một khí chất rất riêng, khiến người khác không nỡ làm tổn thương. Và điều đặc biệt là những người ấy càng sống càng thấy đẹp. Không phải vì họ tô điểm thêm điều gì, mà vì họ bớt đi những thứ khiến con người trở nên nặng nề, bớt sân si, bớt ganh ghét, bớt oán hận. Chuyện kể rằng có một cô gái từ nhỏ đã mặc cảm vì gương mặt không ưa nhìn. Đi đến đâu cô cũng bị trêu chọc, bị soi mói, khiến lòng lúc nào cũng nặng nề, luôn cúi đầu khi bước đi. Một lần nọ, cô tình cờ được một người lớn tuổi chỉ dẫn đến chùa, khuyên nên học cách niệm Phật, tụng kinh và làm việc thiện. Ban đầu cô chỉ làm vì tò mò, nhưng dần dần lòng cô dịu lại. Cô bắt đầu cảm thấy yêu quý bản thân hơn, biết cảm thông với những người từng chê bai mình, và bắt đầu mỉm cười nhiều hơn. Một năm sau, người trong xóm không còn thấy cô gái cúi đầu nữa. Họ thấy một người con gái với nụ cười dịu dàng, ánh mắt sáng trong và thần thái nhẹ nhàng bước đi như gió mát đầu làng. Vẫn gương mặt ấy, nhưng người ta không còn gọi là xấu xí nữa, mà gọi là đẹp lạ. Thế mới biết, vẻ đẹp không nằm ở hình khối khuôn mặt, mà nằm ở cách một người tự mình thay đổi năng lượng tỏa ra từ bên trong. Nếu bạn mang trong lòng một tâm từ bi, bạn sẽ thấy khuôn mặt mình trở nên sáng hơn, mà không cần đến bất kỳ loại mỹ phẩm nào. Nếu bạn sống vị tha, bạn sẽ thấy đôi mắt mình trở nên long lanh hơn, mà không cần đến kính áp tròng. Và nếu bạn biết yêu thương người khác bằng trái tim chân thật, bạn sẽ thấy giọng nói mình trở nên mềm mại hơn, mà không cần cố gắng. Mỗi ngày là một cơ hội để làm đẹp dung mạo của mình bằng cách chăm sóc nội tâm. Vậy nên, nếu bạn đang cảm thấy mình chưa đủ đẹp, đừng vội tìm đến phấn son, đừng vội trách tạo hóa không công bằng. Hãy thử bắt đầu bằng một hành động thiện, một lời nói dịu dàng, một lần tha thứ. Hãy tập mỉm cười với chính mình mỗi sáng, tập nghĩ tốt cho người khác, tập nói lời yêu thương thay vì chỉ trích. Bạn sẽ nhận ra rằng sự thay đổi bên trong sẽ dần dần phản ánh ra bên ngoài. Không cần quá nhanh, chỉ cần kiên trì. Bởi tướng mạo không phải là kết quả của một ngày, mà là kết quả của những năm tháng nuôi dưỡng một tấm lòng tốt. Và gương mặt hiền từ là thứ không ai có thể đánh cắp, không ai có thể bắt chước, bởi đó là vẻ đẹp thật sự xuất phát từ nơi sâu thẳm nhất trong tâm hồn con người. Nếu ai đó từng làm bạn tổn thương vì ngoại hình, hãy tha thứ cho họ, bởi họ chỉ nhìn bằng mắt. Nhưng bạn hãy sống sao để người khác phải nhìn bạn bằng cả tấm lòng. Một người sống thiện lành không mong cầu được khen ngợi, nhưng ánh sáng từ lòng tốt sẽ tự khắc lan tỏa ra, giống như hoa sen mọc lên từ bùn, nhưng khi nở vẫn tinh khôi và thơm ngát. Bạn không thể thay đổi nơi mình sinh ra, nhưng bạn hoàn toàn có thể thay đổi ánh sáng mà bạn tỏa ra từ cuộc đời mình. Và ánh sáng đó chính là tâm. Tâm thiện thì tướng đổi thì mệnh cũng đổi theo. Trong đời sống, có những người chẳng cần phải tô vẽ cầu kỳ, cũng chẳng cần khoác lên mình những món đồ đắt giá, nhưng chỉ cần họ xuất hiện, không khí quanh đó dường như dịu lại. Người ta không thể lý giải vì sao lại thấy dễ chịu khi ở cạnh họ, chỉ biết rằng có một sự ấm áp rất thật toát ra từ nụ cười, ánh mắt, thậm chí là cách họ im lặng. Họ không phải kiểu người sôi nổi, không vồn vã thu hút ánh nhìn ngay từ phút đầu tiên, nhưng càng tiếp xúc,
càng cảm nhận rõ một loại năng lượng lặng thầm mà mạnh mẽ. Đó chính là khí chất sinh ra từ lòng từ bi. Người có tâm từ bi thường không vội vàng trong hành xử, cũng chẳng cuống quýt trong lời nói. Họ điềm đạm một cách tự nhiên, không gắng gượng. Họ có thể không nói lời hoa mỹ, nhưng câu chữ họ thốt ra đều khiến người nghe thấy nhẹ lòng. Họ không cố gắng để được yêu quý, nhưng lại khiến người ta muốn đến gần. Đó là kiểu người mà khi gặp một lần rồi, bạn sẽ không thể nào quên được nét mặt ấy. Một gương mặt không sắc sảo, không nổi bật, nhưng dịu dàng như vầng trăng đêm rằm, mộc mạc mà thanh cao. Tâm từ bi không phải là thứ gì quá cao siêu. Đó đơn giản là sự chân thành trong ánh mắt, là lòng trắc ẩn khi thấy người khác đau khổ, là cách họ âm thầm giúp đỡ mà không đợi ai biết đến. Người có tâm từ bi không nhìn đời bằng con mắt phán xét. Họ không vội kết luận một ai chỉ vì dáng vẻ hay hoàn cảnh. Họ hiểu rằng sau mỗi con người là một câu chuyện, sau mỗi ánh mắt có thể là một nỗi đau thầm kín, nên họ chọn cách cư xử nhẹ nhàng, không làm tổn thương người khác thêm lần nào nữa. Và chính sự bao dung đó đã vẽ nên một dung mạo dễ mến, một gương mặt khiến người khác yên lòng. Tướng mạo không chỉ là chiếc mũi cao hay đôi môi chúm chím. Tướng mạo là cả cái thần khí tỏa ra từ tâm thức. Khi tâm một người đầy yêu thương thì ánh mắt họ tự khắc hiền hòa. Khi lòng họ tròn đầy sự tử tế thì gương mặt họ luôn như đang nở một nụ cười dịu dàng. Người như thế không cần nói nhiều. Chỉ cần bước vào căn phòng, họ đã mang theo một làn gió nhẹ, khiến ai cũng cảm thấy dễ thở hơn. Họ không tìm cách gây ấn tượng, nhưng lại là người được nhớ đến lâu dài. Vì họ không cần chiếm lấy ánh sáng, mà chính sự an tĩnh của họ đã khiến họ phát sáng. Có người hỏi vì sao dung mạo của họ lại không rực rỡ, không lộng lẫy mà vẫn đẹp. Bởi vì cái đẹp không nằm ở hình thức, mà nằm ở chiều sâu. Người có lòng từ bi là người biết đặt mình vào vị trí người khác. Họ không cười cợt nỗi đau của ai, không vội vàng đánh giá ai đúng ai sai. Họ chậm lại trong lời nói, nhường nhịn trong hành xử, bởi họ hiểu rằng sự tử tế không cần vội. Mỗi một lần lựa chọn thiện lành là mỗi một lần họ bồi đắp vẻ đẹp cho chính mình. Một vẻ đẹp không đến từ lớp trang điểm, mà từ sự tu dưỡng sâu dày. Đôi khi ta gặp một người không có gì nổi bật, nhưng càng trò chuyện, càng cảm nhận rõ ở họ có điều gì đó khiến mình thấy an tâm. Họ không cố khuyên răn, không vội vàng an ủi, nhưng cách họ lắng nghe khiến ta cảm thấy được thấu hiểu. Cách họ im lặng khiến ta không thấy cô đơn. Đó là vì lòng họ luôn để chỗ cho người khác. Tâm họ rộng mở, nên người khác dễ dàng tìm được sự bình yên trong đó. Và cũng chính lòng từ đó khiến họ có một tướng mạo khiến người đời quý mến. Có người sinh ra đã đẹp, nhưng có người càng sống càng đẹp. Cái đẹp ấy không được tạo bởi gen di truyền, mà bởi nhân cách. Trong nhà Phật có nói rằng, khi bước vào tuổi trung niên, tướng mạo của một người chính là bản đồ của tâm. Những nếp nhăn không chỉ là dấu vết của thời gian, mà còn là chứng tích của những tháng năm sống thế nào. Người sống trong hiềm khích, hận thù thường có ánh mắt khắc nghiệt và nét mặt lạnh tanh. Còn người sống với tâm từ bi thì dù năm tháng có trôi qua, ánh mắt ấy vẫn đượm nét hiền từ, gương mặt ấy vẫn phảng phất nét an nhiên. Lòng từ bi có thể làm dịu đi mọi sự căng thẳng. Nó khiến con người ta từ hung hãn trở nên nhu hòa, từ kiêu ngạo trở nên khiêm nhường. Người sống với tâm từ sẽ không đặt mình ở trung tâm vũ trụ. Họ biết lùi một bước để người khác được tiến lên. Họ biết lặng im để người khác được tỏ bày. Họ không tìm cách chứng minh bản thân, bởi họ hiểu rằng giá trị thật sự không cần phô trương. Người như thế, nhìn kỹ thì càng thấy đẹp, vì cái đẹp của họ không nằm ở đường nét, mà ở tầng sâu nội tâm. Lòng từ bi không chỉ là thứ
để đối đãi với người khác, mà còn là cách một người sống với chính mình. Người có từ bi thường không tự trách bản thân quá nặng nề, cũng không so bì mình với người. Họ hiểu rằng mỗi người có một hành trình khác nhau, nên họ chọn cách sống nhẹ nhàng với chính cuộc đời mình. Họ không ganh ghét khi người khác thành công, không hả hê khi ai đó thất bại. Trái lại, họ biết mừng khi người khác hạnh phúc và biết thương khi người khác đau lòng. Chính vì thế mà họ nhẹ hơn trong tâm, hiền hơn trong tướng. Không cần phải cố gắng gượng ép mình trở thành ai đó để được yêu quý. Người có lòng từ bi đã là một đóa hoa nở rộ trong lòng thế gian. Họ không cần ai tưới tắm, vì chính lòng thiện đã là dòng suối nuôi lớn vẻ đẹp ấy. Họ không sợ bị quên lãng, vì thứ đẹp từ tâm thì thời gian không thể làm lu mờ. Cái đẹp ấy không có tuổi, không bị thời gian bào mòn. Cái đẹp ấy là ánh sáng dịu dàng nhưng kiên định, là sự tỏa rạng thầm lặng nhưng lâu bền. Tâm từ bi không thể học trong ngày một ngày hai. Nó là kết quả của sự tu dưỡng, của quá trình quan sát nỗi khổ của mình và người mà sinh lòng thấu hiểu. Người có lòng từ bi không cần chứng minh gì với ai, bởi chỉ cần sự hiện diện của họ đã là câu trả lời đẹp nhất cho thế gian. Họ không hỏi xem người khác có yêu quý mình không, họ chỉ tự hỏi hôm nay mình đã sống tử tế chưa. Và chính điều đó đã khiến họ ngày một đẹp lên trong mắt người, trong tâm người và trong cả thế giới vô hình. Người ta hay hỏi làm sao để cải thiện tướng mạo. Có bao nhiêu lớp trang điểm cũng không thể che đi một đôi mắt ganh ghét hay một nét mặt sân si. Nhưng chỉ cần một chút lòng thương, một chút bao dung, một chút hiểu đời, hiểu người, thì khuôn mặt sẽ tự khắc dịu lại. Chân mày thôi, cau có, môi miệng thôi, miếm chặt, ánh mắt thôi, nhọn sắc. Thay vào đó là vẻ hiền hòa, từ ái, là thần sắc khiến ai nhìn vào cũng thấy lòng dịu bớt. Đời người không ai có thể chọn nơi mình sinh ra, nhưng có thể chọn cách sống mỗi ngày. Chọn sống với tâm từ bi là đang chọn nuôi dưỡng vẻ đẹp lâu bền. Không cần trang điểm kỹ càng, không cần lời nói hoa mỹ, chỉ cần một tấm lòng chân thành thì tướng mạo sẽ tự khắc đổi thay. Và đó là vẻ đẹp thật nhất, sâu nhất, khiến người khác kính trọng, chứ không chỉ là ngưỡng mộ nhất thời. Tâm đẹp thì tướng sẽ đẹp. Đó không phải là lời hứa suông, mà là một quy luật âm thầm. Nhưng chắc chắn ai cũng có thể bắt đầu từ chính mình, từ những điều nhỏ nhất như cách lắng nghe một người, cách tha thứ cho một lỗi lầm, cách nhường nhịn trong một cuộc tranh luận. Mỗi hành động nhỏ ấy đều là hạt giống gieo xuống tâm hồn, và một ngày nào đó sẽ nở thành một đóa hoa dung mạo khiến người người mến thương. Nếu bạn từng soi gương mà cảm thấy không hài lòng với chính mình, đừng vội đi tìm cách thay đổi gương mặt. Hãy bắt đầu từ thay đổi nội tâm. Hãy tập yêu thương, học từ bi, rèn sự điềm tĩnh. Hãy để lòng nhân hậu trở thành thói quen. Một khi bạn đã sống được như thế, thì ánh sáng từ bạn tỏa ra sẽ khiến mọi khiếm khuyết trở thành nét đẹp riêng. Và rồi bạn sẽ nhận ra vẻ đẹp lớn nhất là vẻ đẹp khiến người khác muốn sống tử tế hơn. Sau khi gặp bạn, người ta thường nói sắc đẹp không ở làn da mà ở sâu trong lòng người. Mà lòng người ra sao thì sớm muộn gì cũng hiện lên khuôn mặt. Bạn có từng để ý chưa? Những người càng sống lâu, càng hiền lành, nét mặt của họ lại càng dịu lại. Dẫu cho thời gian có in dấu chân chim trên khóe mắt, thì ánh nhìn họ vẫn ấm. Dù mái tóc có ngả màu sương tuyết, thì nụ cười của họ vẫn khiến lòng người dịu lại. Đó là vì họ đã sống qua nhiều năm tháng bằng một tấm lòng biết tha thứ, biết bỏ qua, biết thương lấy người khác như thương lấy chính mình. Nhưng ngược lại, có những người vừa mới ngoài 30 mà gương mặt đã sạm lại, khóe môi trễ xuống, ánh mắt lúc nào cũng gắt gao. Mỗi lời nói cất lên như một nhát dao cắt vào không gian, khiến ai ở gần cũng phải dè chừng. Đó không phải là do tuổi tác, cũng không phải do công việc vất vả,
mà là do những oán hận, những sân si, những đố kỵ tích tụ trong tâm lâu ngày, hóa thành một loại khắc nghiệt, khắc luôn cả dung nhan. Bạn biết không, người hay ghen ghét thường chẳng cần nói ra, chỉ cần nhìn ánh mắt là đủ biết. Ánh mắt ấy sắc như dao, lạnh như băng, chẳng hề có lấy một tia ấm. Nó không nhìn người khác bằng ánh nhìn thiện cảm, mà bằng một sự phán xét, dò xét. Gương mặt họ lúc nào cũng cau có, đôi môi như chưa từng nở một nụ cười trọn vẹn. Họ sống trong sự bất mãn, lúc nào cũng thấy mình thua thiệt, lúc nào cũng nghi ngờ rằng người khác hơn mình vì một lý do không công bằng. Càng sống như thế, nét mặt càng khắc khổ, càng thiếu hài hòa. Không cần phải là người tinh ý, chỉ cần nhìn một lần cũng đủ cảm thấy không muốn lại gần. Người hay lo âu thì khác. Họ mang trên mình một loại ưu tư lặng lẽ. Ánh mắt không sắc lạnh, nhưng thiếu vững chãi. Như thể lúc nào cũng lo sợ một điều gì đó sẽ xảy ra, lúc nào cũng chông chênh không điểm tựa. Gương mặt vì thế mà u uất, thiếu sức sống. Dẫu có cố gắng điểm trang bao nhiêu thì thần sắc vẫn lộ rõ mỏi mệt. Nhiều người vì lo lắng quá nhiều mà ánh nhìn trở nên thất thần, hàng chân mày nhíu chặt không vì ánh nắng mà vì những phiền não cứ day dứt trong lòng. Bạn có thể dùng mỹ phẩm để làm sáng làn da, có thể dùng kem để xóa đi những nếp nhăn, nhưng bạn không thể giấu được nét khắc khổ in hằn trên khuôn mặt bởi những năm tháng sống trong bất an. Có một người từng nói, sự giận dữ không chỉ thiêu rụi mối quan hệ mà còn đốt cháy luôn nét dịu dàng trên gương mặt ta. Mỗi lần bạn nổi giận là một lần trái tim thắt lại, gương mặt co rút. Nếu bạn để ý, người hay nóng giận thường có những nếp nhăn sâu hơn nơi trán và khóe miệng. Mỗi lần tức giận là một lần thần sắc xấu đi, khóe mắt nặng trĩu, làn môi bớt hồng. Cứ lặp đi lặp lại như thế, bạn sẽ thấy bản thân thay đổi, không phải vì tuổi tác mà vì tâm hồn đã không còn được nuôi bằng sự từ bi. Thật ra, nhan sắc chẳng phải thứ được giữ bằng tiền bạc, nó được gìn giữ bằng sự thiện lành. Một người hay nói lời cay nghiệt, miệng lưỡi độc địa, dù có trang điểm khéo đến đâu cũng khó tạo được thiện cảm. Một người không học cách tha thứ, luôn ôm mãi hận thù, thì dù có đeo vàng đeo ngọc cũng không thể toát ra khí chất cao quý. Người ta nhìn vào một người không chỉ nhìn dung nhan mà còn cảm nhận thần thái. Thần thái ấy không đến từ lớp trang điểm mà đến từ lớp tâm. Tâm càng tịnh thì nét mặt càng sáng. Tâm càng hiền thì ánh mắt càng ấm. Một người sống với trái tim biết thương thì đôi mắt họ sẽ biết cười. Một người hay giúp người khác thì gương mặt tự khắc hiền hậu, dễ gần. Tôi từng gặp một bà cụ bán chè đầu hẻm nhỏ. Cụ không giàu có, quần áo cũng không mới mẻ, nhưng gương mặt lúc nào cũng sáng bừng, một thứ ánh sáng lạ lùng. Mỗi khi cụ cười, đôi mắt nhăn lại, nhưng trông thật phúc hậu. Không có nét nào gọi là sắc sảo, không có dáng vẻ gì gọi là kiêu sa. Vậy mà ai đi qua cũng muốn ghé lại mua một ly chè. Có lẽ bởi vì người ta thấy an lòng khi nhìn thấy cụ. An bởi vì cụ không mang theo oán khí, không buồn phiền, không ganh ghét, không phán xét. Cụ chỉ sống bình dị, bán chè và nở nụ cười thật thà. Đó mới là nét đẹp, không thời gian nào có thể bào mòn. Ngược lại, tôi cũng từng biết một người phụ nữ có điều kiện, giàu có, lúc nào cũng ăn mặc sang trọng. Nhưng mỗi lần nói chuyện, giọng nói như ra lệnh, ánh mắt như dò xét, lời lẽ luôn mang hàm ý so bì, ganh tị. Dẫu son môi đỏ thắm, hàng mi cong vuốt, nhưng nét mặt lại cứng nhắc và lạnh lẽo. Không ai muốn ở gần lâu. Vẻ đẹp ấy, dẫu có hoàn hảo đến đâu, cũng khiến người ta thấy mệt mỏi. Vì nó không mang theo một chút tình người, một chút ấm áp, một chút nhân hậu nào cả. Nó là một vẻ đẹp xa cách và lạnh lùng. Bạn thấy không, người xưa dạy tâm sinh tướng không phải vô cớ. Một người tâm sáng thì tướng sáng.
Một người tâm tối thì ánh mắt cũng tối. Gương mặt là tấm gương phản chiếu những gì ta chất chứa trong lòng. Nếu trong lòng chỉ toàn phiền muộn, oán hận, đố kỵ, thì gương mặt làm sao có thể yên bình. Nếu trong lòng không học cách buông bỏ, tha thứ, thì khóe miệng làm sao có thể thật lòng nở nụ cười. Càng sống trong sân hận, càng đẩy mình xa khỏi vẻ đẹp tự nhiên. Mỗi lần bạn nổi nóng, bạn đang khiến gương mặt thêm một phần dữ dằn. Mỗi lần bạn ganh tị, bạn đang làm ánh mắt mình trở nên sắc bén. Mỗi lần bạn nói lời cay nghiệt, bạn đang làm giọng nói mình mất đi sự êm dịu vốn có. Vẻ đẹp không nằm ở gương mặt, mà nằm ở cách bạn đối xử với người khác. Mỗi lần bạn chọn bao dung là bạn đang dưỡng nét. Mỗi lần bạn chọn bình tĩnh là bạn đang giữ sắc. Mỗi lần bạn chọn im lặng thay vì hơn thua là bạn đang làm sáng lên một phần gương mặt. Thời gian có thể khiến da nhăn, tóc bạc, nhưng không thể khiến người có tâm đẹp trở nên xấu xí. Mà ngược lại, càng lớn tuổi, họ càng có nét mặn mà, đằm thắm. Có người nói phụ nữ đẹp nhất ở tuổi thanh xuân. Nhưng tôi lại tin rằng phụ nữ đẹp nhất là khi họ sống đủ thiện lương, đủ nhẫn nại, đủ từ bi. Khi ấy, họ không còn cần đến phấn son mà vẫn khiến người khác muốn ở gần. Vẻ đẹp ấy là sự tổng hòa của nhân cách, trí tuệ và lòng bao dung. Cho nên đừng sợ khi gương mặt bạn chưa đủ nổi bật. Hãy sợ khi tâm hồn bạn còn nhiều sân si. Đừng vội vã tìm cách làm đẹp bên ngoài mà quên chăm sóc vẻ đẹp từ bên trong. Bởi vì vẻ đẹp thật sự là thứ càng sống thiện lành thì càng hiện rõ. Tướng mạo là thứ thời gian có thể làm thay đổi, nhưng nếu bạn sống tử tế, sống hiền lành, sống chân thành, thì dù ở độ tuổi nào, gương mặt bạn vẫn mang theo một loại ánh sáng khiến người khác phải ngoái nhìn. Muốn đẹp thật sự không cần đến phép màu, chỉ cần sống mỗi ngày với một tâm hồn trong sáng, một trái tim biết yêu thương, một cách sống không làm tổn thương ai. Khi bạn học được cách lắng nghe, thay vì phán xét, bạn sẽ thấy ánh mắt mình dịu lại. Khi bạn học được cách mỉm cười, thay vì nổi giận, bạn sẽ thấy khóe môi mình mềm lại. Khi bạn học được cách buông bỏ, thay vì ôm giữ, bạn sẽ thấy nét mặt mình an hòa hơn. Và rồi, bạn sẽ nhận ra vẻ đẹp không nằm ở chỗ ai khen, ai chê, mà nằm ở chính cảm giác nhẹ lòng khi soi gương mỗi sớm mai. Có những người bước vào đời không có gì ngoài đôi tay trắng, sống trong căn nhà nhỏ lọt thỏm giữa lòng thành phố xô bồ. Nhưng kỳ lạ thay, mỗi lần gặp họ, ta lại thấy lòng nhẹ bẫng. Không phải vì họ giỏi giang xuất chúng, cũng chẳng vì họ có sắc vóc, kiều diễm hay lời nói hoa mỹ, mà chính là ở cái cách họ sống biết đủ, cái cách họ nhìn cuộc đời với ánh mắt dịu dàng như sương sớm. Gương mặt họ không cần điểm tô, son phấn vẫn toát lên một nét an lành, một thứ khí chất khiến người đối diện chỉ muốn ở lại lâu hơn để được hít thở cùng tần số ấy. Người xưa từng nói, tâm là họa sĩ, còn gương mặt là bức tranh được vẽ từng ngày từng giờ bởi những suy nghĩ, cảm xúc và lựa chọn của chính mỗi người. Có người sống giữa bạc tiền, nhà cao cửa rộng, nhưng ánh mắt lúc nào cũng phảng phất một nỗi bất an, khóe môi hiếm khi nở nụ cười tự nhiên. Trái lại, có người chẳng cần gì ngoài một bữa cơm rau dưa, một mái nhà đủ che mưa nắng, nhưng lại mang một gương mặt sáng lành, khiến người lạ gặp một lần cũng không thể quên. Bí quyết không nằm ở tiền tài hay địa vị, mà nằm ở một chữ đủ. Biết đủ là một loại trí tuệ, là sự hiểu rằng hạnh phúc không đến từ việc có thêm bao nhiêu, mà từ việc có thể trân trọng những gì mình đang có. Người biết đủ không oán trách số phận, không ganh ghét người hơn mình, không cố gắng bon chen để bằng người khác. Họ không đi tìm ánh hào quang giả tạo ngoài kia, mà tự thắp một ngọn đèn nhỏ trong tim mình. Và chính ngọn đèn ấy không rực rỡ nhưng ấm ấm, không chói lòa nhưng dịu dàng, làm sáng bừng cả gương mặt.
Một người có tâm biết đủ sẽ không bao giờ nhìn đời bằng ánh mắt hằn học. Họ không đem lòng trách móc cuộc đời mỗi khi gặp trắc trở, cũng không đổ lỗi cho người khác khi mọi việc không như ý. Thay vào đó, họ mỉm cười, chấp nhận và đi tiếp bằng một niềm tin lặng lẽ. Chính sự yên tĩnh ấy trong tâm hồn đã làm dịu cả thần sắc. Ánh mắt trở nên mềm hơn, nụ cười trở nên hiền hơn, gương mặt trở nên sáng hơn, không vì lớp phấn son mà vì nội tâm không còn gợn sóng. Bạn có bao giờ từng gặp một người chỉ cần họ ngồi đó không nói gì cũng đủ khiến bạn thấy dễ chịu chưa? Họ chính là những người mang năng lượng an lành từ bên trong. Họ không phô trương, không ồn ào, không hơn thua, nhưng lại có một sức hút lạ kỳ. Không phải nhờ học vị hay danh vọng, mà nhờ vào một tâm hồn rộng rãi và một trái tim biết ơn. Họ nhìn đời bằng con mắt trân quý, họ ăn bằng lòng biết ơn, họ sống bằng tình thương. Vì thế, dù tuổi tác có điểm bạc mái đầu, dù thời gian có để lại những dấu chân chim nơi khóe mắt, thì thần sắc họ vẫn an tịnh như mặt hồ mùa thu. Gương mặt của người biết đủ không phải là gương mặt không vết nhăn, mà là gương mặt chứa đựng những nếp nhăn của bao lần mỉm cười, của bao dịu dàng đã từng trao đi, của những đêm không ngủ vì lo cho người khác nhưng vẫn không quên cảm ơn cuộc đời. Mỗi nếp nhăn ấy là một nếp của lòng bao dung, là dấu ấn của sự sống không tranh đoạt, không oán thù. Những người như thế, dẫu không mang gương mặt hoa khôi, thì vẫn khiến người khác cảm mến. Từ tận đáy lòng, tâm biết đủ cũng là tâm biết yêu thương. Khi không còn thấy thiếu, ta mới có thể sẻ chia. Khi không còn so đo thiệt hơn, ta mới có thể thật lòng chúc phúc cho người khác. Và khi ấy, tướng mạo ta mới bắt đầu thay đổi. Gương mặt không còn căng thẳng, lời nói không còn sắc bén, dáng vẻ không còn hấp tấp. Tất cả chuyển thành một dòng chảy nhẹ nhàng như suối mát giữa rừng sâu. Có người gọi đó là tướng an, một loại tướng phúc hậu mà không cần hỏi tuổi cũng đoán được người này đã sống thiện lành cả đời. Không phải tự nhiên mà Đức Phật dạy rằng người biết tri túc là người giàu nhất. Bởi vì khi bạn luôn thấy đủ, bạn sẽ không còn than trách. Khi bạn không than trách, bạn sẽ không sân giận. Khi không còn sân giận, bạn sẽ không còn tạo nghiệp xấu. Và khi nghiệp lành được vun bồi, phúc tướng cũng từ đó mà sinh. Có người trẻ nhưng gương mặt lúc nào cũng cau có vì chưa biết đủ. Có người già nhưng sắc diện vẫn tươi vì tâm lúc nào cũng biết ơn. Đó là sự khác biệt rất lớn giữa người sống theo bản năng và người sống bằng trí tuệ. Một ngày nào đó, khi bạn soi gương và thấy khuôn mặt mình khắc khổ, đừng vội đổ lỗi cho tuổi tác hay hoàn cảnh. Hãy thử ngồi lại, nhắm mắt và tự hỏi, tâm mình có đang an không? Có đang biết đủ không? Có đang vì những thứ chưa có mà đánh mất những điều đang có? Nếu câu trả lời là có, thì cũng đừng buồn, bởi mỗi ngày là một cơ hội để bắt đầu lại. Mỗi suy nghĩ thiện lành là một cánh hoa tô điểm cho gương mặt bạn thêm phần tươi sáng. Mỗi hành động tử tế là một nét vẽ dịu dàng cho chân dung của bạn trong mắt cuộc đời. Và mỗi lần bạn biết ơn, bạn đang gieo một hạt giống cho phúc tướng về sau. Người biết đủ sẽ không cần phải tô điểm gì thêm cho vẻ ngoài, vì thần sắc của họ đã đủ để khiến người khác ngưỡng mộ. Trong một thế giới mà ai cũng chạy theo cái đẹp của hình thức, thì người sống giản dị nhưng có tâm hồn an nhiên lại chính là người đẹp nhất. Họ không cần lọc hình trước khi đăng ảnh, không cần trang sức lấp lánh để thu hút sự chú ý, vì nụ cười của họ đã là trang sức quý giá nhất. Đó là nụ cười không đến từ môi mà đến từ lòng biết ơn, là ánh sáng phát ra từ trong tâm thức. Nếu bạn từng gặp một người dù ăn mặc đơn sơ, lời nói không trau chuốt, nhưng lại khiến bạn tin rằng thế giới này vẫn còn người tốt, thì hãy nhớ rằng người đó đang sống với một trái tim biết đủ. Và nếu bạn cũng muốn có một gương mặt khiến người khác nhìn vào cảm thấy dễ chịu, thì đừng bắt đầu từ mỹ phẩm,
Đừng bắt đầu từ quần áo, hãy bắt đầu từ nội tâm. Hãy học cách sống trọn vẹn với hiện tại, biết ơn từng điều nhỏ bé và tin rằng mỗi ngày sống tử tế là một ngày bạn đang tô lại dung mạo mình bằng nét vẽ của ánh sáng và tình thương. Vì rốt cuộc, vẻ đẹp thật sự không nằm ở chiếc mũi cao hay đôi mắt to tròn, mà nằm ở cái nhìn dịu dàng bạn dành cho cuộc đời. Vẻ đẹp ấy không phai theo năm tháng, không bị thời gian lấy mất, mà chỉ ngày càng sáng thêm như một ánh đèn được châm thêm dầu. Mỗi ngày bạn sống biết đủ, sống yêu thương. Và nếu hôm nay bạn đã đọc đến những dòng này, có lẽ đâu đó trong bạn đã sẵn có hạt giống thiện lành ấy rồi. Chỉ cần mỗi ngày tưới tắm bằng sự trân trọng và thấu hiểu, một ngày không xa, bạn sẽ thấy gương mặt mình cũng đã đổi khác, không vì phẫu thuật thẩm mỹ, mà vì nội tâm đã thôi muộn phiền. Nếu bạn thấy lòng mình dịu lại, sau những lời này có thể để lại một câu nam Mô A Di Đà Phật dưới phần bình luận. Không phải để ai biết, mà để chính bạn khắc ghi. Một dòng bình luận như một hạt mầm thiện lành gieo xuống cho chính mình và cho người đi ngang, cùng thấy một chút an yên. Có người từng hỏi rằng, làm sao để thay đổi tướng mạo của mình? Làm sao để khuôn mặt thôi u ám, thôi nhăn nhó, thôi khắc khổ sau những tháng năm dài sống trong mỏi mệt? Câu trả lời nghe qua tưởng chừng đơn giản, nhưng không phải ai cũng dám bắt đầu. Hãy thay đổi tâm trước. Người ta cứ nghĩ rằng nhan sắc chỉ nằm ở làn da mịn màng, ở sống mũi cao hay đôi môi đỏ, mà quên mất rằng gốc của cái đẹp lại nằm nơi sâu thẳm trong tâm hồn. Một trái tim dịu dàng, một tấm lòng khoan dung, một nội tâm an ổn, đó mới là thứ có thể biến dung mạo của một người trở nên tươi sáng, không cần qua thẩm mỹ, không cần tô vẽ. Có những người bạn sẽ gặp họ trong một buổi chiều vội, trên đường phố đông, hay giữa những lặng lẽ đời thường. Họ không có khuôn mặt thật nổi bật, nhưng chỉ cần họ cười, bạn sẽ thấy cả trời thu dường như đang đậu lại nơi ánh mắt ấy. Nụ cười đó không rực rỡ như nắng, mà ấm áp như làn gió đầu xuân. Ánh mắt ấy không sắc sảo như điện ảnh, nhưng lại khiến người đối diện muốn dừng lại lâu hơn một chút. Vì sao vậy? Vì họ có một tâm hồn đẹp. Vì họ đã học cách làm dịu nội tâm của mình, và điều ấy tự nhiên lan tỏa lên gương mặt. Bạn từng thấy người nào đó mà mỗi khi họ đến gần, bạn tự nhiên muốn cúi đầu nhẹ một chút, muốn nhỏ nhẹ hơn trong lời nói, vì ở họ có một khí chất an yên mà không lời nào có thể lý giải. Có lẽ họ chẳng cần mặc đồ hàng hiệu, chẳng cần tô điểm bằng mỹ phẩm đắt tiền, nhưng bạn vẫn thấy họ đẹp. Đẹp ở cách họ ngồi yên không vội, ở ánh nhìn không soi mói, ở nụ cười không gượng ép. Đẹp ở khí chất, đẹp ở sự yên lặng có thể xoa dịu cả một ngày uể oải. Và vẻ đẹp đó đến từ một nội tâm đã được gột rửa khỏi sân si, khỏi ganh ghét, khỏi những hơn thua của đời người. Tâm càng nhẹ thì mặt càng dịu, tâm càng an thì thần sắc càng sáng, tâm càng từ bi thì ánh mắt càng ấm. Những điều tưởng như vô hình ấy thật ra lại là thứ định hình nên sắc diện của một con người. Bởi gương mặt đâu chỉ là cấu tạo sinh học, mà còn là tấm gương phản chiếu của tâm linh. Càng sống trong nặng nề, gương mặt càng gồng. Càng sống trong ân hận, ánh mắt càng tối. Càng giấu nhiều muộn phiền, nụ cười càng gượng gạo. Có người suốt ngày soi gương, thấy mình ngày càng xấu đi, lại trách thời gian. Nhưng có ai dừng lại để hỏi liệu mình đã sống nhẹ nhàng hơn chưa? Mình đã học cách tha thứ, cách quên đi, cách yêu thương lại chính mình chưa? Có một người phụ nữ trung niên từng kể rằng bà không hề làm đẹp, không hề bôi mỹ phẩm hay dưỡng da. Nhưng từ ngày bà học cách buông bỏ những điều cũ kỹ, học cách ngồi thiền mỗi sáng, học cách biết ơn mỗi chiều, khuôn mặt bà dần khác đi. Bạn bè gặp lại đều ngỡ ngàng vì ánh mắt bà sáng lên, khóe môi bà mềm lại, trán bà bớt nhăn. Không phải vì bà trẻ lại, mà vì bà đã thôi làm mình mệt mỏi.
Bà nói, trước đây tôi hay cau mày, hay giận dỗi, hay tức tối. Lúc nào trong lòng cũng thấy thiêu thiếu, cũng thấy bất an. Giờ tôi học được cách sống biết đủ, nên khuôn mặt tôi mới trở về với chính tôi. Câu chuyện ấy không phải hiếm, chỉ là ít ai để tâm mà nhận ra. Người ta cứ đi tìm những phương pháp làm đẹp bên ngoài mà quên mất rằng cái đẹp bền vững nhất là cái đẹp từ trong ra. Một người nếu chỉ chăm chút diện mạo mà không dưỡng tâm, sớm muộn cũng sẽ thấy mình lạc lõng giữa chính cái vỏ bọc mình tạo ra. Ngược lại, người biết tu dưỡng nội tâm thì dù khuôn mặt họ không thay đổi nhiều theo chuẩn đẹp của xã hội, vẫn khiến người khác cảm mến và muốn ở gần. Bạn có từng thấy một đứa trẻ cười chưa? Ánh mắt chúng lấp lánh như mặt nước mùa thu, làn da chúng căng tràn như chồi non đầu xuân. Vì sao vậy? Vì chúng chưa biết buồn lâu, chưa biết thù dai, chưa mang những lo toan cuộc sống. Một đứa trẻ có thể buồn đó, nhưng 5 phút sau đã có thể nô đùa. Chúng biết sống trọn vẹn với hiện tại. Và chính vì thế, dung mạo của chúng luôn đẹp, luôn sáng, luôn đáng yêu. Chúng ta lớn lên không phải vì già đi mà mất đi nét xuân, mà vì chúng ta đã tự chất vào lòng mình quá nhiều thứ không đáng. Vậy thì thay vì soi gương và thở dài, hãy học cách nhìn lại tâm mình. Mỗi nếp nhăn là một lời nhắc nhở, mỗi ánh nhìn mỏi mệt là một lời cảnh tỉnh. Bạn đang nghĩ gì trong lòng? Có thật nó quan trọng đến mức khiến bạn mất ngủ từng đêm, quên ăn từng bữa và dần đánh mất chính mình? Có thật điều đó đáng để bạn giữ mãi trong lòng như một viên đá trong túi áo, nặng mà không ai thấy? Nếu buông ra, bạn sẽ mất gì? Có thể bạn chẳng mất gì cả, mà còn được lại sự bình yên mà bấy lâu nay bạn đi tìm. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một dòng sông. Nếu nước trong, mặt nước sẽ phẳng lặng, in rõ cả trời xanh. Nếu lòng người trong, diện mạo cũng như vậy, phản chiếu sự thanh thản. Nhưng nếu dưới sông có đá, có bùn, có rác, mặt nước sẽ gợn sóng, dù bề ngoài cố tỏ ra yên tĩnh. Và con người cũng vậy. Một người dù trang điểm kỹ càng, ăn mặc đẹp đẽ, mà trong lòng đầy dằn vặt, thì vẻ đẹp đó cũng không thể che giấu được lâu. Còn người có nội tâm thanh tịnh, vẻ đẹp sẽ tự khắc hiển lộ ra như hương thơm từ một đóa sen nở trong bùn. Không cần phẫu thuật, không cần chạy theo những chuẩn mực biến đổi không ngừng của xã hội. Bạn chỉ cần bắt đầu từ những điều nhỏ nhất. Thức dậy sớm hơn một chút, ngồi yên lặng với bản thân vài phút, nghe tiếng chim hót hay tiếng lá rung đưa trong gió. Mỗi lần tâm bạn bắt đầu muốn nổi nóng, hãy hỏi chính mình, điều này có thật sự đáng để mình đánh mất bình an? Mỗi lần bạn buồn, hãy cho phép mình buồn, nhưng cũng hãy nhắc bản thân rằng buồn rồi cũng sẽ qua, giống như mưa không thể rơi mãi. Người tu dưỡng tâm không sợ già đi, vì họ biết vẻ đẹp thực sự không nằm ở độ tuổi, mà nằm ở sự vững chãi trong nội tâm. Khi bạn chấp nhận chính mình, không còn so đo với ai, không còn mong ai hiểu mình, không còn gồng mình để chứng minh điều gì, thì khuôn mặt bạn sẽ dịu dàng như nước. Và khi ấy, bạn sẽ hiểu vì sao có những người dù đã bước qua bao mùa xuân vẫn mang nét tươi sáng như ngày đầu. Tâm là gốc, sắc là hoa. Gốc vững, hoa sẽ tự nở. Gốc thối rữa, hoa cũng chẳng thể tươi lâu. Cuộc đời không cần bạn đẹp nhất, chỉ cần bạn an nhất. Và từ cái an ấy, mọi thứ sẽ trở nên đẹp đẽ theo cách riêng của nó. Không ồn ào, không rực rỡ, nhưng khiến ai đi ngang cũng muốn dừng lại ngắm nhìn. Bạn có thể không là người đẹp nhất trong mắt thế gian, nhưng hãy là người khiến bản thân mỗi sáng nhìn vào gương vẫn thấy lòng nhẹ nhõm. Vì gương mặt đó đang phản chiếu một tâm hồn đã biết cách yêu thương chính mình và biết cách buông bỏ đúng lúc. Bạn không cần chỉnh sửa diện mạo nếu tâm bạn đã dịu dàng. Và bạn cũng không cần tìm kiếm sự công nhận bên ngoài nếu bên trong bạn đã thấy đủ đầy.
Người tu dưỡng tâm tự khắc sẽ thấy cuộc sống trở nên nhẹ như mây bay. Gương mặt họ sẽ không còn là thứ để so sánh, mà là minh chứng cho một hành trình trở về với chính mình. Và có lẽ đó là vẻ đẹp thuần khiết và vững bền nhất mà không gì trên thế gian này có thể thay thế. Phật từng dạy, tâm là gốc, tướng là ngọn. Khi gốc đã lành thì ngọn tự khắc sẽ vươn cao. Không ai có thể tô vẽ một dung mạo hiền hòa nếu trong lòng còn lắm toan tính. Không ai có thể giả tạo một ánh mắt trong veo khi bên trong vẫn ngùn ngụt hờn giận và ghen tuông. Gương mặt là tấm gương soi chiếu tâm hồn, và đời sống chính là bản kinh phản ánh từng nét bút mà ta đang viết bằng cách mình nghĩ, cách mình nói và cách mình đối đãi với người khác. Mỗi hành động thiện lành như một nét khắc tinh tế lên chân dung của chính mình, ngày qua ngày, không cần phô trương mà vẫn khiến người khác phải ngoái nhìn. Người ta thường hay nói phúc báo không rơi từ trời. Đúng vậy, nó đến từ những điều nhỏ bé mà nhiều người vẫn cho là vụn vặt. Một lời nói dịu dàng thay vì cộc cằn, một ánh mắt cảm thông thay vì soi mói, một cử chỉ nhường nhịn thay vì bon chen. Những điều đó tích tiểu thành đại, giống như mưa bụi thấm đất, lâu dần hóa thành dòng suối mát tưới lên gốc rễ tâm hồn. Có người cả đời không tô son điểm phấn, chẳng biết đến mỹ phẩm đắt tiền, cũng không dùng lời ngọt ngào giả tạo, vậy mà dung mạo của họ khiến ai nhìn cũng thấy yên lòng. Bởi lẽ họ không cần cố gắng tỏa sáng, họ chỉ cần sống thiện, sống thật và sống biết nghĩ cho người khác. Đó là lúc ánh sáng tự nhiên trong họ bừng lên từ bên trong, nhẹ nhàng, không ồn ào, nhưng đủ để khiến người khác cảm thấy ấm áp khi ở gần. Tâm thiện thì tướng hiền. Không phải ngẫu nhiên mà những người sống lương thiện thường có khí sắc tươi sáng, dù họ không có những đường nét đẹp theo tiêu chuẩn. Đó là vì lòng họ không đeo mang nhiều giằng co, nên đôi mắt họ không vướng đục. Họ không nói lời cay nghiệt, nên khóe miệng luôn mềm mại và nhân hậu. Họ không ôm giữ sân hận, nên gương mặt họ phẳng lặng như mặt hồ không gió. Người như vậy càng già càng đẹp, không phải vì ngoại hình biến đổi, mà vì từng trải đã gọt giũa, họ thành phiên bản sáng trong hơn của chính mình. Họ đã biết cách nhẫn nại khi bị hiểu lầm, biết im lặng khi không cần hơn thua, biết mỉm cười khi đời không như ý. Những người ấy khi bước đi, cả không gian như dịu lại, giống như một ngọn gió thu chạm nhẹ qua làn da, không mang theo lạnh lẽo mà mang theo sự an yên thấm sâu. Kỳ thực, vận mệnh con người không phải là thứ cố định như định luật trời. Phật dạy rằng mệnh có thể đổi khi tâm đổi. Một người từng lận đận, sống trong cảnh nghèo hèn hay bất hạnh, nếu có thể thức tỉnh và sống thiện từ hôm nay, thì những tháng năm sau sẽ khác. Tướng mạo họ cũng dần đổi theo. Không ai có thể sống mãi trong bóng tối khi họ tự thắp sáng lòng mình bằng sự tử tế. Một người vốn có vẻ ngoài khắc khổ, nhưng khi họ biết yêu thương, biết từ bi, biết vị tha, thì ngày qua ngày, những đường nét đó dần trở nên hài hòa. Như mảnh đất khô cằn được tưới nước ngọt lành, sẽ nảy mầm và trổ hoa. Tâm sáng thì khí sắc đổi. Khí sắc đổi thì phúc lộc cũng tự tìm đến. Không cần mưu cầu, không cần đòi hỏi, chỉ cần lặng lẽ hành thiện và giữ tâm trong sạch, thì mọi điều tốt đẹp rồi sẽ dần dần hiện ra nơi hình tướng. Có một câu chuyện cũ mà người xưa thường kể. Ở một vùng quê nghèo, có một bà cụ sống một mình trong căn nhà nhỏ siêu vẹo. Bà cụ mù chữ, không biết gì về lễ nghi, kinh kệ, chỉ mỗi ngày chăm chỉ làm việc thiện và không làm phiền ai. Người trong làng ai gặp cũng quý, vì cụ chẳng bao giờ nói lời nặng nề, chẳng bao giờ chê trách hay oán hận điều gì. Cụ hay nhặt rác ven đường, lấy rau trong vườn đem cho người nghèo, tự tay đan áo ấm cho đứa trẻ nhà bên khi trời trở lạnh. Có lần trong làng xảy ra dịch bệnh, nhiều người lo sợ tránh nhau, chỉ có cụ lặng lẽ nấu cháo mang đến từng nhà người bệnh. Nhiều người bảo cụ dại,
Nhưng kỳ lạ là năm nào cụ cũng khỏe mạnh, mặt mũi hồng hào, ánh mắt sáng ngời. Có người từng hỏi, sao bà không lo bị lây bệnh? Cụ chỉ cười, nếu mình lo sợ thì còn ai giúp họ. Mình còn tay, còn chân, còn sức thì mình còn làm điều tốt được. Và đó là cách mình cảm ơn cuộc đời. Chẳng cần lời to tát, chẳng cần áo lụa là, cụ chính là minh chứng rõ ràng nhất cho lời Phật dạy. Tâm thiện thì tướng hiền, mệnh cũng đổi. Bởi nếu lòng người nhẹ như mây trời, thì bước đi giữa cuộc đời cũng như đang thả mình trên dòng suối mát. Và dẫu cho cuộc sống có khó khăn ra sao, người ấy vẫn có thể mỉm cười như một đóa sen giữa bùn, không hôi tanh mùi bùn mà còn toát hương thơm tinh khiết, khiến ai cũng muốn đến gần. Một người tu dưỡng tâm mình mỗi ngày là một người đang thay đổi tướng mạo mà không cần đến dao kéo. Những người hay nói lời thiện, tâm thường sáng. Những người biết chúc phúc cho người khác thay vì ganh ghét, thường gặp nhiều may mắn. Và những người biết nhẫn nhịn khi bị xúc phạm, biết im lặng khi bị chỉ trích, thường là người có khí chất khiến người khác phải nể trọng. Không vì họ quyền uy, mà vì họ có nội lực. Không vì họ giỏi hơn người, mà vì họ hiểu mình hơn ai hết. Đó là sự hiểu biết không đến từ sách vở, mà đến từ trải nghiệm và lòng từ tâm.